anh nói đấy là rất rẻ, tất cả những cái đều đầy đủ rồi. Thả ốc cũng là một điều mà lúc nó ngón tay này là phải hết sức chú ý. Như bác đây mà rồi bác lấy của tôi mấy bạn bác cũng chết mất mấy chỉ to bằng này. Chỉ can tội đứng trên bờ sơi hơi lười một tí. Dê này là hết 2.000 ốc xuống, hôm sau chết luôn. Hôm nay thì chúng tôi đang có mặt tại trại sản xuất giống ốc nhồi để tiến hành lấy giống cấp cho các hộ ở trong mô hình nuôi ốc nhồi. Vâng, bây giờ thì xin mời bà con cùng theo chân chúng tôi để vào trại sản xuất giống nhé. Trong quá trình vận chuyển ốc giống, trong quá trình vận chuyển ốc giống bằng thùng xốp hoặc bằng một cái dụng cụ nào đấy mà chúng ta có thể giữ ẩm được cho ốc, thì bà con lưu ý là nên vận chuyển hở. Vận chuyển hở tức là vận chuyển làm thế nào để con ốc nó có thể lấy được cái oxy từ ngoài môi trường vào để đảm bảo cái tỷ lệ sống cho ốc. Vâng, khi vận chuyển giống ốc nhồi này thì bà con cũng lưu ý giúp ạ. Đấy là khi chúng ta tiến hành vận chuyển giống ốc nhồi thì chúng ta có thể vận chuyển bằng các cái thùng xốp, đúng không ạ? Bằng các thùng xốp để chúng ta vận chuyển ốc nhồi bằng cách giữ ẩm. Và cứ mỗi một lớp ốc nhồi thì chúng ta sẽ rải một lớp bèo bên dưới, đúng không ạ? Rải một lớp bèo bên dưới. Xong đấy thì chúng ta sẽ rải một lớp ốc nhồi lên. Vâng, và cứ lần lượt như thế cho đến khi bỏ đủ giống con giống của chúng ta. Và thao tác thì bà con cũng lưu ý giúp tôi là thao tác phải nhẹ nhàng, đúng không ạ? Nhẹ nhàng để làm gì? Để tránh cái sứt mẻ dập nát cái vỏ ốc nhồi giống. Ở cái vỏ của nó này, cái điểm mỏng của con ốc nhồi này chính là cái điểm sinh trưởng của nó. Chính là điểm sinh trưởng của nó. Nếu như mà con ốc nhồi nó bị sứt cái vỏ này hay là sứt cái điểm sinh trưởng này thì nó sẽ lớn, cái tốc độ sinh trưởng của nó sẽ rất là chậm. Trước khi thả giống vào ao nuôi, đấy là chúng ta sẽ kiểm tra cái pH của ao nuôi để đảm bảo cái pH nó phù hợp với con ốc này, đấy là từ 6 đến 8. Về phương thức để mà chúng ta có thể kiểm tra được cái độ pH của ao nuôi thì chúng ta có thể sử dụng các cái dụng cụ để đo pH. Đấy là có thể sử dụng test pH thì hoặc là cái máy đo pH hoặc là cái giấy quỳ để dùng để đo pH. Với điều kiện thực tế thì bà con có thể sử dụng cái test đo pH là nó thích hợp và phù hợp nhất đối với lại điều kiện của bà con nông dân. Vâng, bà con lưu ý là khi sử dụng cái test đo pH thì chúng ta sẽ lấy cái nước ao nuôi của chúng ta cho vào cái cốc chia độ. Cốc chia độ đã có sẵn ở trong cái bộ test pH này. Thì với 5 ml nước ao thì chúng ta sẽ tiến hành nhỏ 4 cái giọt dung dịch. Và chúng ta sẽ tiến hành lắc đều cái dung dịch đấy lên trong vòng 2 đến 3 phút thì chúng ta sẽ đọc cái kết quả hiển thị ở trên cái test đấy và so vào cái bảng so màu tương ứng với cái độ pH bao nhiêu. Vâng, ốc nhồi giống sau khi được vận chuyển bằng thùng xốp đến địa điểm triển khai mô hình thì cái công việc đầu tiên và cần thiết đấy là chúng ta sẽ cân bằng cái môi trường sống cho ốc.
đúng không? Cân bằng cái môi trường sống cho ốc bằng cách đúng không? Ở đây thì đối với hôm nay triển khai mô hình thì chủ hộ đã chuẩn bị sẵn cho chúng tôi 3 cái chậu, đúng không ạ? Chậu này thì chúng ta sẽ tiến hành như sau. Chúng ta sẽ tiến hành lấy nước của ao nuôi vào trong cái chậu này, đúng không ạ? Bà con lưu ý nhé, phải là nước ở trong ao nuôi, không được là lấy nước ở địa điểm khác, đúng không ạ? Phải là nước của ao nuôi thì chúng ta mới cân bằng được cái môi trường sống của nó, sẽ chuẩn bị thả vào cái địa điểm ao nuôi này, đúng không ạ? Thì sau khi tiến hành lấy nước ở ao nuôi thì chúng ta sẽ thả bèo cái vào trong cái chậu này, đúng không? Thể bèo cái hay là giá thể, một cái giá thể nào khác, cũng có thể là lá sắn hoặc là các loại bèo khác. Làm thế nào để khi mà chúng ta thả ốc được vào trong cái chậu này thì ốc sẽ bám vào cái giá thể đấy, đúng không? Bám vào giá thể đấy để ốc nổi ở trên mặt. Vâng, sau khi mà chúng ta đã thả ốc vào trong cái chậu có chứa giá thể thì chúng ta sẽ ngâm ốc trong vòng 10 đến 15 phút để ốc có thể cân bằng được cái môi trường sống của nó. Thì sau đấy thì chúng ta mới tiến hành thả ốc ra ao nuôi. Khi mà chúng ta đã cân bằng được cái môi trường sống cho ao nuôi thì chúng ta sẽ tiến hành thả ốc vào giai, đúng không ạ? Thả ốc vào giai thì bà con lưu ý là trong quá trình chúng ta tiến hành thả ốc vào giai thì chúng ta thao tác hết sức là nhẹ nhàng, đúng không ạ? Chúng ta sẽ cho cái chậu ốc vào trong giai nuôi và cho nước từ từ vào chậu để cho cái chậu đấy nó chìm xuống và ốc nó tự ra ngoài, đúng không ạ? Tự ra ngoài và nổi ở trên cái mặt giai nuôi. Kia mới là chết đuối đấy, chết nóng, chết nóng, đấy, cái đấy là chết hết, chết không còn tí nào á. Thế còn ông anh giải, chú em giải cái đấy, trưởng bí thư chi bộ đấy, tất nhiên là những ông này là phải là những người cốt cán thì phải làm ăn để thế nọ thế kia rồi, đúng không? Nhưng vẫn cứ chết. Thế là cái chuồng gà chuồng vịt nó mưa xuống nó tràn vào, nó chìm, nó chảy xuống ao, nó chết như giải chiếu.